Don't feel anxious, don't feel shame. If there's a question, it can't wait another day. Don't feel like it's all in vain. I try to remember it ain't a race. Đầu tiên thì mình sẽ đun nóng whipping cream để pha cùng với trà. Ngon. Con kiểu gì ấy? Đây là nhá. Con sẽ đặt cái dây này lên trên cái này. Con hiểu rồi, để lên trên đây. Đúng, sau đó đổ cái này vào hơi ấm nhá. Cầm, con phải cầm một tay này. Mẹ có hộ con. Đấy cái này rồi em nó xuống đúng không? Để cái sữa nó chảy xuống, một cái đã trà nó ở lại. Bây giờ con đập trứng cho mẹ nhá. Vâng ạ. Nhưng mà mẹ ơi, Sao con? đập mấy quả? Đập hết cả 2 quả. 2 quả. Đúng rồi. Đập đi, con đập đi. Có tách lòng vỏ. Vâng. Lòng Đổ vỏ. hết vào đây. Vỏ như con gà đã đẻ lá rồi. Mẹ cho con lên vỏ đi mẹ. Đánh nó lên. Đánh nó lên à? Đánh đều cho đến khi hết cái này luôn thì mới thua đúng không? Đúng rồi. Hết cái lòng đỏ thì mới thua. Lòng đỏ lòng trắng lẫn vào nhau thì thôi, con đánh đi. Mẹ ơi con bảo. Thế lúc hai cái lòng đỏ đấy vẫn còn nguyên như thế này, con nhìn như hai cái đôi mắt to khủng lồ. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries, I ain't staying till the afternoon. I liked you in proximity, but now they're so far from the truth. I loved you from a distance, now I can't even stay close to you. But who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Bây giờ con sẽ cầm cái này, con phụt vào đây. Cầm cái này. Cầm nửa thôi nha. Một nửa nghĩa là sao? Nhìn. Ngứa. Thế. Con. Cho một nửa thôi. Cho một nửa cái khuôn này thôi. Rồi chiên lên đúng không? Nướng chứ. Con này. Đấy, đây này. Pikachu. Đây mẹ đổ thêm vào rồi, con lại cho vào tiếp nhá. À. Đây, cho vào đi. Để cầm đây. Đấy. Không, con cầm được có một tí thôi. Đúng rồi. Bây giờ chưa ăn được, tí nữa nướng thì sẽ ăn được. Bây giờ con cho vào nồi cho mẹ đi, cho vào nồi trên. Thế mà con bảo là nướng lên. Gọi là nồi chiên nhưng thực ra nó là nướng. Con đang đọc truyện của cô bé. Mẹ ơi, mẹ con bảo một lúc nãy con đọc truyện cô bé giống hoa bách hợp ý. Thế à? Vâng. Chuyện đấy mẹ cũng thích đấy. Xinh lắm. Xinh lắm. Mẹ đọc chưa? Con đang đọc nó giờ đấy mẹ ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục làm phần kem rải lên mặt bánh. Mình có ở đây
Con sẽ cho cái trà xanh này. Cái trà xanh này. Ủa? Con đây vào quấy đều lên cho mẹ nhá. Ủa? Con cho lại đi. Đổ hết à? Đổ hết chứ còn gì nữa. Đúng rồi. Hiểu rồi, tức là lấy cái này rồi gắp hết cái này ra đúng không? Úi giời, gắp hết ra thì đến bao giờ? Bây giờ mình sẽ quấy đều vào. Hiểu rồi, khuấy đều, khuấy đều, Quấy đều. Bây giờ mình sẽ ủ ở đây 20 phút nha. Để con ủ. Con lại vào đi, mình sẽ ủ 20 phút. Mà khoan, cái đĩa này xinh thế. Đâu, xinh đâu. Bỏ lên cho mọi người xem với. Rồi, úp Xinh xuống. không? Xinh. Đây là gì con biết không? Hả? Đây là gì con biết không? Đường. Đường bột. Đường bột, con muốn ăn đường bột. Cho con thử một tí đấy. Lúc nãy mẹ cho con ăn rồi đấy, ai? Ngon không? Có. Để làm gì con biết không? Hả? Để làm gì con biết không? Có không? Để lọc cái lá trà ra. Để lọc cái lá trà ra. Thế. Rồi giờ con trộn đều lên đi. Trộn đều lên nào. Cái này là để làm gì? Cái đấy là để đun bánh. Let's take a sip from the cup of chance. We're both so young, and baby, we've got time to face our fears, make our dreams come true. We both know what we want and what we've got to do. I don't know where the road will go, but baby, we can find out. If you trust me, you will know. It'll all unfold. I don't know where the road will go, but baby, we can find it. We can find that pot of gold. Find that pot of gold.